làm lên điện cơ mọi người, quạt gió mưa trưa này cũng điện gì đủ thứ. Bữa nay có ông khách trong đây cái máy hàng này có điện nguồn ra mà không được mọi người. Mình coi lại thì lên mọi người. Nhưng nói chung như này mình đo dòng con bốt ép con 12 con 2 con sò nó xong rồi mình thấy nó nổ con CD này mọi người. Ở đây nó có 3 con tụ nha, 1 2 3 con tụ, con tụ bị nổ mà. Đây, con tụ nó nằm đây mình gỡ ra, nhưng mà bây giờ con tụ này nó 400V, nhưng mà mình có con tụ mới, tụ mới của mình là nó có 250. Ừ, 250 thay vô đây nó đáp nguồn không nổi. Nhưng mà bây giờ chờ mọi người chờ coi thêm mình một clip sau nha. Chứ bây giờ mình mua con nguồn 400V này mình đánh vô. Rồi thấy không? Lên nè. Đó. Đó. Ừ. Giống như là 12 con sò này không có con hư hết em ơi. Ừ. Một bên nó 6 con sò.